Xin chào tất cả các bạn. So với JVC Victor, Bana hoặc là Mitsubishi Hitachi thì hãng Toshiba đến với lại VHS muộn hơn. Tuy nhiên, các sản phẩm video VHS của Toshiba rất đặc biệt. Toshiba luôn cho ra những model chất lượng cao. Lúc trước tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu SVS model là A VS1. Đây chính là đầu top of line của hãng Toshiba, thiết kế rất ấn tượng với hai VU ngược. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn một model Toshiba khác cũng rất đặc biệt. Đó chính là model A900 BCM. Đầu này được sản xuất vào năm 1986 với giá xuất xưởng cũng khá là cao, 248.000 yên. Nhìn về diện mạo bên ngoài chúng ta thấy là nó hoàn toàn giống với lại một đầu VHS thông thường mà thôi. Tuy nhiên, đầu này có tích hợp âm thanh BCM. Trong giới chơi audio thì âm thanh BCM thuộc dạng âm thanh chất lượng cao, tốt hơn cả Hi-Fi. Và model này đó chính là model duy nhất trong các dòng VHS có trang bị âm thanh BCM. Chi tiết về âm thanh BCM mời các bạn xem lại clip mà tôi đã giới thiệu về BCM adapter cách đây rất lâu rồi, tôi sẽ để cái link ở phần mô tả. Đầu Toshiba A900 BCM này sẽ hoạt động ở hai mod. Mod 1 nó hoàn toàn giống với lại một đầu VHS thông thường, chất lượng cao có trang bị âm thanh Hi-Fi. Và mod 2 đó chính là mod BCM. Để kích hoạt tính năng BCM thì chúng ta sẽ nhấn vào lúc này. Lúc này đèn BCM sẽ sáng lên. Và đầu này bây giờ đã hoạt động giống như là một đầu VHS thông thường cộng với lại một bộ BCM adapter. Ở mod này chúng ta có thể ghi và phát lại âm thanh BCM chất lượng cao. Các đầu băng VHS của Toshiba được sản xuất vào thập niên 80 thì thường được đầu tư thiết kế khá kỹ lưỡng. Về phần video, máy này sử dụng công nghệ 4 hit Digital 4. Ngoài ra các đầu Toshiba được sản xuất vào thập niên 80 có âm thanh Hi-Fi khá tốt. Diện mạo của máy được thiết kế vuông vức và chắc chắn. Phía trong cửa ben nhỏ này sẽ có các nút nhấn dùng để thiết lập timer, rồi RAM. Và các công tắc dùng để chọn chế độ audio và video. Ở đây có hai jack micro dùng để lồng tiếng và ở đây sử dụng jack mạ vàng. Chứng tỏ chúng ta thấy là máy này rất quan tâm về chất lượng âm thanh. Các nút vận hành thao tác băng cơ bản sẽ được đặt ở phía trước. Các model Toshiba đắt tiền được thiết kế vào thập niên 80 thì thường được trang bị tính năng kỹ thuật số, có tác dụng là tạo ra hiệu ứng video hoặc là bộ nhớ. Và máy này cũng vậy, tính năng kỹ thuật số sẽ hỗ trợ hai chức năng đó chính là Still và Memo. Hai tính năng này sẽ có bộ nhớ và tạo ra nhiều khung hình nhỏ. Đây chính là volume dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng. Và đây chính là chỉnh ba lăng. Phần chỉnh âm lượng này chúng ta có thể là chỉnh manual hoặc là chỉnh auto. Ngoài ra máy này còn có trang bị tính năng lọc MBX giống như là ở đầu cam cassette vậy. Đây chính là khu vực phía sau của máy. Máy này sẽ có phần video và phần audio riêng biệt với nhau. Do máy này hoạt động ở hai mod, mod thông thường và mod BCM, cho nên là phần audio này cũng sẽ chia làm hai. Nó sẽ có phần audio Hi-Fi dạng thông thường và audio BCM. Cả audio out cũng vậy nha. Nếu mà chúng ta phát băng thông thường chúng ta sẽ sử dụng Hi-Fi, còn nếu chúng ta muốn sử dụng máy này để ghi và phát BCM chúng ta sẽ sử dụng bên phải. Các jack cắm audio này đều được mạ vàng, chứng tỏ là khi thiết kế thì họ đã rất quan tâm đến chất lượng của audio. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Nhìn từ phía trên này chúng ta thấy nó hoàn toàn giống với lại một đầu VHS thông thường mà thôi. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Máy này sử dụng biến áp rất to. Biến áp này tuy cồng kềnh nhưng mà bền và chạy rất ổn định. Đây chính là phần dàn cơ. Đây chính là mẫu dàn cơ cổ của Toshiba. Nó được thiết kế dựa trên nguyên bản cấu trúc của Victor JVC. Sau này đến thời model AVS1 thì dàn cơ này được cải tiến một vài chỗ và có thêm chức năng full loading. Nhược điểm lớn nhất của loại dàn cơ này đó chính là sử dụng XL bằng cao su rất kém bền. Đây chỉ là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có 6 mép từ, bao gồm là một cặp hình SB, một cặp hình EP và một cặp mép Hi-Fi. Ở dạng máy cổ này thì chưa có mép đôi cho nên là cặp mép EP và SB sẽ bố trí riêng biệt với nhau. Còn ở mod BCM thì là tín hiệu BCM này sẽ được ghi chung ở các mép từ video. Tại vì bản chất của BCM này cũng là video mà thôi.
Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và điều khiển servo cho các động cơ. Do máy cổ cho nên chỉ sử dụng mạch một lớp mà thôi, linh kiện trên đây rất nhiều. Và tất cả các chip điều khiển ở đây đều là của Toshiba thiết kế và sản xuất. Ở đây cũng vậy nha, cũng là chip của Toshiba. Chứng tỏ chúng ta thấy là vào thập niên 80 thì Toshiba đã đầu tư cho công nghệ bán dẫn khá là nhiều. Ở dưới đây có một hộp kim loại rất to. Bên trong sẽ có chứa một mạch điện xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Hộp này sẽ có tác dụng là vừa tạo ra hiệu ứng video và vừa là bộ nhớ. Các model đắt tiền của Toshiba thường được trang bị hộp này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test chức năng phát video. Hình của máy này cũng rất là đẹp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test chức năng bộ nhớ kỹ thuật số. Ở đây có nút memo. Khi tôi nhấn vào thì nó sẽ lưu vào bộ nhớ từng cảnh riêng một. Cứ mỗi lần mà tôi nhấn vào nó sẽ lưu một cảnh. Đấy, và khi tôi nhấn lần thứ tư thì là trên màn ảnh sẽ xuất hiện ra 4 khung hình. Và cũng như lúc này thì là băng đang đứng im lại. Đây chính là chức năng memo, tức là nó sẽ ghi lại những cảnh mà chúng ta đã đánh dấu. Để phát tiếp chúng ta sẽ bấm nút play. Hình ảnh của máy rất là đẹp. Bây giờ tôi thử bấm nút tạm dừng. Ống mối tạm dừng này hình ảnh nó hoàn toàn đứng yên. Bộ nhớ của máy này rất tốt. Hình ảnh ở chế độ tạm dừng này coi như rất trung thực. Chế độ memo này giúp cho chúng ta là như là kiểm tra lại những cái hình ảnh mà chúng ta đã đánh dấu ha. Rất là hữu dụng. Đa phần những máy trong thập niên 80 mà được trang bị bộ nhớ kỹ thuật số như vậy là những máy khá đắt tiền. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Bây giờ tôi sẽ nói sơ lược lại về âm thanh BCM. Đầu VS có thể dùng để ghi và phát âm thanh BCM kỹ thuật số chất lượng cao bằng cách là dùng chung với lại một bộ BCM adapter processor. Bộ này có tác dụng là chuyển đổi âm thanh analog stereo thành dạng tín hiệu video dạng mã hóa. Luồng xử lý dữ liệu của bộ BCM adapter này sẽ diễn ra như sau. Ở mode ghi băng thì là tín hiệu stereo analog sẽ được lấy mẫu và biến đổi thành tín hiệu kỹ thuật số thông qua bộ ADC. Sau khi qua khối này, tín hiệu analog đã chuyển thành các bit 0 và 1. Tiếp đến sẽ có một mạch điện tử kỹ thuật số xử lý những bit 0 và 1 này ghi vào trong bộ nhớ, cộng với lại tín hiệu đồng bộ của video, và sau đó nó sẽ cho ra một bức ảnh trắng đen hai chiều. Trong đó những điểm màu trắng tương ứng với bit 1
và những điểm màu đen tương ứng với bit 0. Tiếp đến, tín hiệu video dạng trắng đen mã hóa này sẽ được ghi vào băng VHS. Ở mode phát băng, đầu VHS sẽ đọc tín hiệu trên băng, cho ra những đoạn video có dạng là những bức ảnh trắng đen mã hóa liên tiếp. Những bức ảnh trắng đen hai chiều này sau đó sẽ được mạch xử lý kỹ thuật số tách ra từng bit 0 và 1 dựa vào những chấm trắng và những chấm đen. Tiếp đến, những bit 0 và 1 này sẽ được biến đổi DAC chuyển đổi ngược lại tín hiệu analog, và kết quả là chúng ta thu được âm thanh stereo chất lượng cao. Quá trình xử lý dữ liệu này có phần giống với lại việc mã hóa QR code. Từ rất nhiều thông tin sản phẩm, chúng ta sẽ tổng hợp và nén ra thành một mã QR code nhất định. Và sau đó từ mã QR code này chúng ta có thể tra ngược lại rất nhiều thông tin. Chi tiết về vấn đề PCM adapter này mời các bạn xem lại clip nào tôi đã giới thiệu trước đây. Tôi đã giới thiệu về PCM adapter Sony 501ES. Tôi sẽ để link ở phần mô tả. Mời các bạn cùng xem lại. Đây chỉ là khu vực phía dưới của máy. Phía dưới của máy sẽ là tấm mạch audio dùng để xử lý hi-fi và hộp xử lý PCM. Và hộp PCM này đó chính là bộ phận đắt tiền nhất trong máy. Đây chính là mạch điện bên trong hộp PCM. Bên trong đây sẽ có tổng cộng 3 phần. Khối đầu tiên đó chính là khối ADC. Khối này có tác dụng là lấy mẫu tín hiệu analog và chuyển thành tín hiệu kỹ thuật số. Ở đây sử dụng IC ADC là TD6704P của Toshiba. IC này là 16 bit. Phần thứ hai đó chính là phần xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Ở đây sử dụng chip họ TMS của TI. Phần mạch thứ ba đó chính là mạch DAC. Mạch này có tác dụng là chuyển đổi tín hiệu kỹ thuật số thành tín hiệu analog, và ở đây sử dụng chip là TD6709N. Phần đường tín hiệu đi trong hộp này sẽ chia làm hai loại chính. Bên trái đó chính là tín hiệu dạng kỹ thuật số và bên phải đó chính là tín hiệu dạng analog. Tuy mạch này có cấu trúc đơn giản nhưng mà nó có chức năng hoàn toàn giống với lại một bộ PCM adapter thực thụ, chẳng hạn như là bộ PCM 501ES của Sony. Phần mạch điện bên trái này đó chính là phần mạch dùng để xử lý âm thanh thông thường và âm thanh hi-fi. Đây chính là tấm mạch audio. Trên mạch này có rất nhiều linh kiện analog. Trên đây sử dụng toàn chip của Toshiba. Chip TA8625N này là chip dùng để xử lý âm thanh hi-fi. Và chip TA8627N này đó chính là chip dùng để xử lý âm thanh. Trên mạch này được sử dụng rất nhiều các tụ audio dạng màu xanh, những tụ là tụ chất lượng cao. Khi thiết kế máy thì họ đã rất đầu tư cho chất lượng của linh kiện. Ở đây cũng vậy nha, tất cả những cái tụ ở vị trí quan trọng trong mạch điện thì đều được đầu tư bằng tụ audio chất lượng cao. Tấm mạch ở dưới này đó chính là tấm mạch dùng để lọc MPX hay còn gọi là MPX filter. Thường những máy đắt tiền có âm thanh audio chất lượng cao sẽ được trang bị tính năng MPX filter. Bây giờ tôi sẽ thử chức năng phát PCM. Đầu tiên tôi sẽ bật công tắc PCM ở đây. Tiếp đến là cho một con băng vào. Băng này đã được ghi ở chế độ PCM.
Hình ảnh mà chúng ta thấy trên màn hình đó chính là các tín hiệu audio đã được mã hóa thành bit 1 và bit 0. Chúng ta thấy là ở trên màn hình này có những chấm pixel nhỏ ha, bao gồm là mức trắng và mức đen tương ứng với bit 1 và bit 0. Và những dữ liệu này thay đổi liên tục tương ứng với lại dữ liệu của âm thanh. Âm thanh mà chúng ta đang nghe được đó chính là âm thanh BCM kỹ thuật số, có tốc độ lấy mẫu là 48 kHz ở 16 bit. Âm thanh nghe rất hay, rất trung thực. Một số người bạn ở phương Tây thì có yêu cầu tôi hướng dẫn cách xếp và canh chỉnh bánh răng cho loại dàn cơ này. Tuy nhiên chúng ta lưu ý loại dàn cơ này rất ít khi nào hư hỏng, rất ít khi nào bị sai cơ, cho nên chúng ta không cần thiết phải tháo tất cả các bánh răng trong máy này ra. Thường thì loại dàn cơ này chỉ hay bị một cái lỗi là lỏng dây Cora ở đây, chúng ta chỉ việc thay ở đây mà thôi, không cần thiết phải tháo cả bộ bánh răng ra. Tuy nhiên nếu ai đã lỡ tháo bánh răng rồi thì clip này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách xếp và canh chỉnh lại. Giả sử như ở phía trên này các bạn đã lỡ tháo cái lốc plug-in ra và ở mặt dưới đang ở trạng thái trống trơn như vậy. Đây chính là bộ bánh răng cam mà chúng ta đã tháo ra. Đây chính là lốc plug-in. Trên lốc plug-in này sẽ có bu ly, rồi bánh răng. Đây chính là cam chính và pin roller. Đây chính là motor plug-in dùng để gắn vào lốc plug-in. Đây chính là một cái càng, càng này sẽ ăn khớp với cam và điều khiển một cái dàn phanh băng. Và đây chính là một cái chốt nhựa màu đỏ, chúng ta lưu ý là không được làm thất lạc chốt này. Chốt này dùng để chặn cái càng này. Rồi ngoài ra đây chính là cam lock-in. Đây chính là bánh răng dùng để ăn khớp với lại hai vòng lock-in. Và đây chính là cái tấm dùng để giữ cam và công tắc cam. Ngoài ra ở đây còn có một lò xo, rồi có vài cái phe nữa. Chúng ta lưu ý là phải giữ những cái phe này lại. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với lại cụm lock-in này. Trên cụm lock-in này sẽ có cam chính. Trên cam này sẽ có một lỗ. Và trên cái cụm này sẽ có một lỗ trên tấm sắt. Chúng ta sẽ xoay bu ly làm sao cho lỗ trên cam này phải thẳng hàng với lại lỗ ở tấm sắt. Chúng ta xoay cam làm sao cho cam này xoay chiều ngược kim đồng hồ ha, để cho cái lỗ trên cam này nó thẳng hàng với lại lỗ của tấm sắt ở dưới. Đây, như vậy đây. Chúng ta thấy rất rõ ha. Đây, hai lỗ nó xuyên thẳng với nhau. Tiếp đến chúng ta sẽ gắn đến motor lock-in vào. Sau đó chúng ta sẽ gắn dây Cora.
Đây, vậy là lốc của chúng ta đã gắn xong. Bây giờ chúng ta sẽ gắn lốc này vào dàn cơ. Ở đây có một chi tiết cơ khí. Chi tiết này ăn khớp với lại cam và điều khiển dàn thanh trượt phía dưới. Và chốt của chi tiết cơ khí này phải ăn khớp với lại rãnh trên cam. Đây, nó sẽ ăn khớp ở vị trí này. Để làm được điều này, chúng ta sẽ đẩy thanh trượt này lên hết hành trình phía trên. Chúng ta sẽ gắn lốc plug-in này để thỏa các điều kiện sau. Thứ nhất là chốt của chi tiết cơ khí này phải nằm ở rãnh bên trong của cam. Thứ hai, đó chính là lỗ của pin này phải nằm ở trục đây. Và thứ ba, đó chính là cái càng này phải nằm ở trục này và ăn khớp với cam. Chúng ta kiểm tra làm sao cho mặt bích của cái tấm sắt này nó phải ăn khớp đúng với lại 4 cái pin bằng nhựa ở dàn cơ. Rồi, trục cái pin roller này đã vào. Rồi ngoài ra thì cái chốt nhựa này cũng nằm đúng vị trí ha. Sau đó chúng ta sẽ siết ốc vào, sẽ có 3 ốc. Tiếp đến là gắn nút nhựa vào. Và gắn phe. Bây giờ chúng ta sẽ gắn đến mặt sau. Đây chính là hai vòng lót đi. Chúng ta lưu ý là khi ở trạng thái bình thường, ở trạng thái dưới thì là hai càng này sẽ có vị trí ngang với nhau. Và hai lỗ trên hai vòng lót đinh này phải trùng nhau. Còn nếu như giả sử như các bạn cơ các bạn bị sai ha, thì chúng ta sẽ tháo đây ra. Chúng ta chỉnh ha. Đây, chỉnh nè, chỉnh từng cái một. Đó, để sao cho hai cái lỗ thẳng hàng. Chúng ta gắn bánh răng vào. Nên phải đảm bảo rằng hai lỗ này thẳng hàng với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ gắn đến cam plug-in này vào đây. Mặt sau này của nó sẽ có một dấu mũi tên chìm. Dấu mũi tên chìm. Và đối với loại cam này chúng ta thấy sẽ có hai loại nha, đó là loại màu đen và loại màu trắng. Cả hai loại này thì có hình dạng như nhau. Và đối với loại màu trắng này thì chúng ta thấy là nó cũng có một cái dấu mũi tên chìm luôn. Đây, dấu mũi tên chìm. Và đây có một cái lỗ ha. Máy này của chúng ta hiện tại là đang sử dụng cam màu đen. Chúng ta sẽ gắn bánh răng này, cam này làm sao cho dấu mũi tên này thẳng hàng hướng 12 giờ và trỏ vào rãnh khuyết trên dàn cơ ở vị trí này. Từ đây thẳng lên 12 giờ. Đây chúng ta thấy rất rõ ha. Mũi tên trên cam này nó phải trỏ thẳng ở vị trí này. Đối với loại dàn cơ sử dụng cam màu trắng này, chúng ta cũng gắn tương tự ha. Bây giờ chúng ta sẽ gắn đến bánh răng này vào trục. Trên bánh răng này sẽ có một dấu mũi tên hình tam giác. Chúng ta sẽ gắn bánh răng này làm sao cho mũi tên này phải trỏ vào đúng lỗ trên vòng lót đinh. Đây chính là lỗ này nè.
Đây gắn đúng sẽ như vậy. Mũi tên hình tam giác sẽ trỏ vào lỗ. Tiếp đến là gắn đính lò xo. Tiếp đến đó chính là gắn tấm nhựa này. Trên đây sẽ có công tắc cam. Chúng ta sẽ gắn làm sao cho mặt vát của công tắc cam này ăn khớp với lại mặt vát của cam màu đen ha. Rồi, ok. Sau đó siết ốc cố định. Lúc này thì lỗ trên bánh răng này sẽ thẳng hàng với lại lỗ trên tấm nhựa ở đây. Tiếp đến chúng ta sẽ gắn đính thanh điều khiển trượt này. Trên thanh này sẽ có hai lỗ, lỗ trên và lỗ dưới. Chúng ta sẽ gắn ở lỗ trên. Gắn nó vào cái chốt của cái càng phía trên này. Sau đó gắn phe vào. Chốt chúng ta vừa gắn là điều khiển cái dàn thanh trượt dưới đây. Chúng ta sẽ kiểm tra làm sao cho nó chốt mà nhảy như vậy là đúng. Nếu kỹ thì các bạn có thể dùng tay xoay bu ly để cho cam xoay một vòng xem cơ chế nó vận hành nó có ok hay không. Còn ở đây thì tôi đã gắn quen rồi cho nên tôi sẽ không kiểm tra lại. Bây giờ chúng ta sẽ gắn đến học băng. Sau khi xếp bánh răng chúng ta sẽ kiểm tra lại. Bây giờ tôi cho một cuốn băng nháp vào. Bây giờ là tua nhanh. Stop. Tua lùi. Stop. Và play. Xoạc theo chiều tiến. Xoạc theo chiều ngược lại. Các mod chạy đều bình thường. Vậy là dàn cơ của chúng ta này đã được xếp bánh răng và canh chỉnh đúng. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn về đầu Toshiba model là A900 BCM. Đây là một model đặc biệt. Ngoài việc trang bị tính năng bộ nhớ kỹ thuật số ra,
nó còn tích hợp thêm cả bộ BCM adapter. Tôi còn rất nhiều những đầu video độc đáo muốn giới thiệu cho các bạn trong những clip tiếp theo, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.